siêu mà trượt đề thì các bạn cần phải kiểm tra và thay thế sang từ những bộ bi đề cộng 5, cộng 10 đến cộng 20 thì mới khắc phục được tình trạng mà siêu bị trượt đề các bạn nhá. Đây các bạn này, trên bi đề nó sẽ ghi cái thông số là từ cộng 5 rồi là cộng 10 đến cộng 15, 20. Tùy theo cái thực tế mà các bạn kiểm tra. Các bạn sẽ tháo mở những các cái lô xô mà nó bị kẹt ở bên trong cái bộ bắt đề ra này.